Tin chính trong tuần, Fed cho biết kinh tế Mỹ sẽ hạ nhiệt cả tăng trưởng lẫn lạm phát vào cuối năm. Ngân hàng Trung ương châu Âu ECB quyết định tăng lãi suất thêm 0,75 điểm phần trăm, mức tăng cao nhất kể từ khi đồng euro ra đời vào năm 1999. Moody's nâng xếp hạng tín nhiệm quốc gia dài hạn của Việt Nam từ BA3 lên BA2, triển vọng xếp hạng được thay đổi từ tích cực sang ổn định. Ngân hàng Nhà nước chính thức nới room tín dụng cho các ngân hàng, tuy nhiên vẫn khẳng định sẽ giữ nguyên mức tăng trưởng tín dụng toàn hệ thống của năm 2022 là 14%. Các ngân hàng được tăng hạn mức tín dụng nhiều nhất là Sacombank 4%, HD Bank 3,4%, MBB 3,2%, OCB 3,1% và VIB 3%. PMI tháng 8 tại Việt Nam đạt 51,7 điểm, tăng so với mức 51,2 điểm trong tháng 7. Ngành sản xuất Việt Nam tăng trưởng rõ rệt. Kính chào quý nhà đầu tư đã đến với bản tin tuần của chứng khoán NH Việt Nam. Quý vị vừa điểm qua một số tin tức chính trong tuần vừa rồi. Vâng, và thưa quý vị, trong tuần qua có một thông tin rất đáng chú ý, đó là việc Moody's đã nâng tín nhiệm quốc gia dài hạn của Việt Nam từ mức BA3 lên BA2. Vậy không biết là anh Hoàng có đánh giá như thế nào về thông tin này không ạ? Vâng, thì việc Moody's nâng định hạng tín nhiệm của Việt Nam từ BA3 lên BA2 thì cũng là một thông tin rất là đáng mừng. Ít ra thì nó cũng cho thấy rằng uy tín của nền kinh tế Việt Nam thì đang đi lên. Tuy nhiên thì mình thấy rằng đây cũng không phải là một thông tin quá bất ngờ. Lý do là bởi vì trong tháng 5 vừa qua thì tổ chức xếp hạng tín nhiệm S&P thì đã nâng định hạng tín nhiệm của Việt Nam từ mức là BB lên mức là BB cộng. Và nếu chúng ta so sánh thì cái định hạng tín nhiệm BB cộng của S&P thì còn cao hơn cả định hạng tín nhiệm BA2 của Moody's nữa cơ. Nên việc Moody's nâng định hạng tín nhiệm cho Việt Nam thì cũng là việc có thể lường trước được. Ngoài ra thì kể cả cái định hạng tín nhiệm BA2 của Moody's thì hiện tại vẫn đang được xếp vào nhóm là non-investment grade, tức là cái nhóm mà gọi là chưa thể đầu tư được. Do đó thì việc Moody's nâng định hạng tín nhiệm cho chúng ta thì về thực chất cũng chưa thể giúp cho nền kinh tế Việt Nam cũng như là thị trường chứng khoán cải thiện về mặt cơ bản trong việc thu hút dòng vốn ngoại được. Chúng ta thì vẫn còn 2 bậc nữa để lên được xếp hạng tín nhiệm là BA3 của Moody's, và đây mới là cái nhóm xếp hạng tín nhiệm là investment grade của các tổ chức khác. Do đó thì chúng ta cần một khoảng thời gian vẫn còn rất là dài nữa để có thể lên được nhóm investment grade. Nên nhớ rằng Việt Nam đã mất tới 4 năm để có thể được nâng hạng từ BA3 lên BA2. Dạ vâng, xin cảm ơn anh ạ. Vậy tiếp theo sau đây thì anh có thể tổng kết thị trường chứng khoán trong tuần qua được không ạ? Thị trường chứng khoán tuần qua đã có 4 phiên giảm liên tiếp trong 4 ngày đầu tuần và bật tăng khá là tốt trong ngày thứ 6 cuối tuần. Đặc biệt là phải kể đến phiên giảm tới 34 điểm trong ngày thứ Tư với áp lực bán rất lớn và thanh khoản tăng cao nhất trong vòng 4 tháng. Đóng cửa tuần thì VN Index giảm 32 điểm, tương đương với mức giảm là 2,5%. Có thể nói là tất cả các nhóm ngành đều giảm điểm trong tuần qua. Trong đó giảm mạnh nhất là nhóm dầu khí, ngân hàng và nhóm dịch vụ tiêu dùng. Mặc dù có một phiên với thanh khoản cao nhất trong 4 tháng, tuy nhiên thì tổng thanh khoản tuần qua vẫn giảm 4,3% so với tuần trước đó. Trong đó chỉ có 3 nhóm ngành có thanh khoản tăng là nguyên vật liệu, công nghiệp và tiện ích. Các nhóm ngành có thanh khoản giảm mạnh nhất là dược phẩm, dịch vụ tiêu dùng, dầu khí và tài chính. Vâng ạ, và không biết là khối ngoại trong tuần qua có còn tiếp tục bán dòng không ạ, và diễn biến về lãi suất tỷ giá trong tuần qua ra sao thưa anh? Trong tuần qua thì rất là đáng tiếc, khối ngoại vẫn tiếp tục bán dòng với giá trị bán dòng là 1.065 tỷ. Các mã được mua nhiều là Vinamilk và PVD, trong khi đó các mã bị bán ra nhiều là Novaland, SSI, Sacombank và VGC. Lãi suất qua đêm liên ngân hàng tăng mạnh tới 194 điểm cơ bản, lên mức là 5,71%. Đây là mức lãi suất rất cao trong nhiều năm qua và thậm chí còn cao hơn mức lãi suất tiết kiệm 6 tháng của rất nhiều ngân hàng hiện nay. Hiện tại thì lãi suất tiết kiệm 6 tháng tại BIDV vẫn chỉ đang là khoảng 4,3% thôi. Và đây là một tín hiệu khá là bất thường vì nó cho thấy rằng rất nhiều ngân hàng hiện tại đang phải đi huy động vốn cao để chi trả cho các hoạt động ngắn hạn. Và điều này cho thấy rằng có thể là một số ngân hàng đang gặp những cái áp lực ngắn hạn về mặt thanh khoản trong hệ thống. Tỷ giá cũng tăng 100 đồng lên mức là 23.380 đồng và 23.690 đồng cho chiều mua và bán. Tỷ giá cũng ở mức rất là cao. Ngoài ra thì trong ngày 7 tháng 9, Ngân hàng Nhà nước đã tăng mạnh giá bán USD từ 23.400 đồng lên mức 23.700 đồng một USD. Và điều này cho thấy rằng cái áp lực lên tỷ giá trong những tháng cuối năm có thể vẫn sẽ là rất lớn, mặc dù là tỷ giá từ đầu năm đến nay đã tăng rất là mạnh, khoảng tầm 3,3% rồi. Dạ vâng, vậy không biết là trong tuần này sẽ có thông tin gì ảnh hưởng đến thị trường mà nhà đầu tư cần phải chú ý không ạ thưa anh Hoàng?
Trong tuần này thì sẽ có hai thông tin cũng tương đối là quan trọng. Thứ nhất là trong ngày thứ Năm tới sẽ là ngày đáo hạn thị trường phái sinh hợp đồng tương lai, và thị trường thường có những cái biến động rất là bất thường trong ngày đáo hạn này. Và thứ hai là trong ngày thứ Sáu tới thì hai quỹ ETF lớn nhất tại Việt Nam đó là FTSE và VNM sẽ tiến hành tái cơ cấu danh mục, và do đó thì cái giá trị mua bán trong tuần tới và cụ thể là trong ngày thứ Sáu tới có thể sẽ là rất là lớn. Dạ vâng, xin cảm ơn anh ạ. Và trong tuần qua thì VN Index đã biến động rất là mạnh, đặc biệt là đã có phiên giảm tới trên 34 điểm. Vậy không biết là với tình hình thị trường hiện tại thì anh có khuyến nghị gì cho nhà đầu tư không ạ? Theo đánh giá của cá nhân mình thì con sóng hồi từ khoảng tháng 7 đến nay, tức là khoảng tầm 2 tháng thì đã kết thúc rồi. Và cái dấu hiệu cho sự kết thúc này cũng là tương đối rõ ràng. Về thứ nhất là VN Index thì đã rơi gãy khỏi các cái ngưỡng hỗ trợ rồi. Hiện tại nếu mà nhìn trên đồ thị thì có 3 đường hỗ trợ khá là mạnh của VN Index. Thứ nhất là đường trendline, thứ hai là đường đi ngang và thứ ba là đường MA20. Và nếu lấy theo bất cứ cái đường hỗ trợ nào như mình đã kể trên thì đều đã rơi xuống dưới cái ba đường hỗ trợ này rồi. Và việc gãy hỗ trợ này được củng cố bởi việc thanh khoản của cái phiên gãy là rất lớn, cao nhất trong vòng 4 tháng. Và thứ hai là còn quan trọng hơn cả VN Index nữa thì là diễn biến của các cái nhóm ngành có tính thanh khoản lớn, có tính thị trường lớn trên thị trường. Ví dụ như là ngành ngân hàng, chứng khoán, dầu khí, bất động sản hay là bất động sản khu công nghiệp. Thì mọi người có thể nhìn thấy vào những nhóm cổ phiếu chính của các cái nhóm ngành này thì đều thấy là các cái cổ phiếu đó đều đã gãy với thanh khoản lớn rồi. Ví dụ như là ngành ngân hàng thì có các cổ phiếu như là Vietcombank, BidV và CTG. Nhóm chứng khoán thì có SSI, HCM, VND. Nhóm bất động sản khu công nghiệp thì có là KBC, IDC. Nhóm dầu khí có Gas, PVS. Và cuối cùng nhóm bất động sản thì cũng có các cổ phiếu như là Nam Long, Khang Điền, Đích hay là Đất Xanh cũng đều gãy cả. Hồi giữa tháng 6 thì VN Index cũng đã có một lần giảm mạnh và gãy hỗ trợ. Tuy nhiên thì lần giảm đó có 2 điểm khác biệt cơ bản so với đợt giảm hiện tại. Thứ nhất là VN Index lúc đó giảm chủ yếu là do VIX và Vinhome giảm mạnh, thậm chí là giảm sàn. Còn lại thì đa phần các nhóm ngành và các cổ phiếu khác thì vẫn là đi ngang tích lũy khá là tích cực. Và điểm thứ hai là lần giảm đó có thanh khoản giảm xuống chứ không phải là tăng rất là mạnh, thậm chí là cao nhất 4 tháng như thời điểm hiện tại. Nói tóm lại thì chúng tôi cho rằng con sóng hồi của thị trường hiện tại thì đã kết thúc rồi, và nhà đầu tư thì nên canh các cái phiên hồi phục của thị trường để mà bán ra và chờ đợi mua lại sau. Ngoài ra thì cũng có một điểm đó là gọi là đặc sản của Dow Trend, đó là giảm cuối phiên. Do đó thì nếu mà nhà đầu tư nào cảm thấy sốt ruột khi mà thị trường có thể là tăng điểm trong phiên sáng thì hãy cố gắng chờ đợi thị trường đến khoảng tầm phiên chiều, và ít nhất là khoảng sau 2 giờ chiều thì hãy đưa ra các cái quyết định mua bán hợp lý cho mình. Vâng, và như anh Hoàng nhận định thì thị trường hiện tại đã kết thúc con sóng hồi rồi đúng không ạ? Vậy thì anh có thể dự đoán đâu có thể là đáy của đợt giảm hiện tại không ạ? Hiện tại thì chúng tôi có 2 phương pháp để dự đoán đâu sẽ là xác suất cao tạo đáy của VN Index. Thứ nhất là theo phân tích kỹ thuật thì hiện tại VN Index có 2 cái vùng hỗ trợ rất là mạnh. Thứ nhất là tại 1.200 điểm và thứ hai là tại 1.150 điểm. Thì nhà đầu tư có thể chú ý quan sát diễn biến của VN Index tại 2 cái vùng hỗ trợ này để xem là có các cái tín hiệu tạo đáy ở đây hay không. Và phương pháp thứ hai là chúng tôi nhìn lại lịch sử của năm 2018 để áp dụng cho hiện tại. Thì chúng tôi có làm thống kê cái hệ số tương quan giữa năm 2018 và năm 2022 thì thấy được rằng hệ số tương quan giữa hai năm là 0,87 lần, tức là gần sát với ngưỡng 1 lần. Điều này cho thấy rằng cái mức độ tương quan giữa hai năm 2018 và 2022 là rất sát nhau. Và do đó thì nếu mà nhìn lại lịch sử của năm 2018 thì VN Index đã giảm về vùng thấp hơn so với cả đáy trước một chút, và thời gian giảm là khoảng tầm 1 tháng. Do đó thì nếu mà áp dụng năm 2018 ở thời điểm hiện tại thì VN Index có thể sẽ giảm về vùng khoảng tầm dưới 1.150 điểm một chút. Và với lập luận đó áp dụng năm 2018 cho hiện tại thì VN Index hiện tại cũng có thể sẽ giảm về thấp hơn cái vùng 1.150 điểm một chút, và thời gian giảm có thể đâu đó khoảng tầm 1 tháng. Dạ vâng, rất cảm ơn những nhận định và chia sẻ vô cùng giá trị của anh. Với những nội dung vừa rồi từ chứng khoán NH Việt Nam, chúng tôi hy vọng đã mang đến những thông tin hữu ích giúp quý vị có thể xây dựng được chiến lược giao dịch hiệu quả trong tuần này. Bản tin của chúng tôi được phát vào thứ Hai hàng tuần trên kênh YouTube Chứng khoán NH Việt Nam. Hãy đăng ký theo dõi kênh và nhấn chuông thông báo để có thể đón nhận những thông tin sớm nhất. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.